nhất thiết hữu vi pháp, như mộng huyễn ảo ảnh, như lộ diệt như điện, ưng tác như thị quán. Kinh Kim Cang Giảng Ký tập 22. Người giảng Lão Pháp Sư Tịnh Công. Địa điểm Cư Sĩ Lâm, Singapore. Nhưng mà danh từ chúng ta dùng khác nhau. Thí dụ Tông Tịnh Tông của chúng ta gọi là tu nhất tâm bất loạn. Nhất tâm bất loạn là thiền định mà. Danh từ chúng ta nói khác nhau mà ý nghĩa là như nhau. Cái này các vị cần phải biết. Bạn biết nhất tâm bất loạn là thiền định, như thế thì niệm A-di-đà Phật chính là tham thiền, chính là tu thiền định mà, không hề khác biệt. Cái chiếu kiến này là kiến tánh rồi. Dùng công phu quán chiếu, chiếu trụ đạt đến minh tâm kiến tánh. Kiến tánh thành Phật. Vậy thì mới có thể giải quyết vấn đề. Các vị phải biết, đắc thiền định không thể giải quyết vấn đề, phải kiến tánh mới giải quyết vấn đề. Bởi vì bạn đắc thiền định, trời tứ thiền là đắc thiền định mà sanh về đó, trời tứ không cũng là đắc thiền định mà sanh về, chưa ra khỏi tam giới. Kiến tánh thì sao? Vấn đề này giải quyết rồi, kiến tánh có thể phá vô minh, đương nhiên xuất tam giới, chứng được pháp thân, gọi là pháp môn khác của Đại Thừa. Nếu như không thể đạt đến chiếu kiến, cái tiêu chuẩn này, thì không được xem là có thành tựu. Đây là điều chúng ta cần phải biết. Như thế ở trong công phu thực tế của tu hành mà nói, chiếu trụ là rất khó. Cũng chính là nói đắc định là rất khó. Đắc định còn khó như vậy thì chiếu kiến đó quá xa vời rồi. Chúng ta nêu một thí dụ, bạn mới biết cái sự việc này thật sự khó. Không niệm Phật thì không còn con đường nào để đi. Theo sơ thiền cấp thấp nhất ở trong thiền định, công phu thiền định của sơ thiền đến trình độ nào vậy? Ý nghĩ về ngũ dục lục trần hoàn toàn không còn nữa. Cái không còn nữa này không phải đoạn rồi, là do định công của họ phục được. Tài sắc danh thực thùy, sắc thanh hương vị xuất pháp, cái thứ này không thể động ý nghĩ. Ở trong tâm thanh tịnh, tuyệt đối không có khởi ý nghĩ này. Vậy thì mới có thể sanh về trời sơ thiền. Không phải bạn có thể ngồi thiền ngồi được mấy giờ, thậm chí là bạn có thể ngồi được mấy ngày, ngồi được vài tuần, bạn mới xuất định. Xuất định rồi, bạn vẫn còn cái này tôi ưa thích, cái kia tôi chán ghét. Xin thưa với các vị, sơ thiền thì không có phần, không có tư cách. Loại thiền định đó của bạn gọi là gì? Gọi là cận định. Bạn là có tu mà không đủ tiêu chuẩn. Giống như bạn đi học là bạn có học, bạn thi chỉ được mấy điểm, không đủ điểm. 60 điểm là đủ điểm, bạn chỉ thi được 20 điểm. Không thể nói bạn không được, bạn được một chút xíu.
chưa đạt tiêu chuẩn của nó. Cái này thì là chưa dùng được. Nhưng mà có một chút thiền định đó, nếu như có thể trì giới tu phước, thì họ ở trời dục giới địa vị rất cao. Hoàn toàn là tu phước, không có một chút công phu tu định. Dựa vào phước báo này, chỉ có thể sanh về trời đao lợi, trời tứ dương của dục giới. Chúng ta thường thường đều là nói trời đao lợi. Bạn thấy siêu độ, tất cả Phật sự hồi hướng cho họ, giúp đỡ họ, nhiều nhất chỉ có thể giúp họ đến trời đao lợi. Trên nữa thì sao? Trên nữa họ không thể đến được. Trên nữa nhất định phải có một chút định công. Vừa mới giảng rồi, cái cận định đó được, có thể giúp họ đến trời dạ ma, đến trời đâu xuất, đến trời hóa lạc, đến trời tha hóa tự tại. Cái này chính là định công của họ, mỗi cấp một sâu hơn. Nhưng mà đều chưa rốt ráo. Ở trong tâm, đối với ngũ dục lục trần, gặp phải cái duyên này vẫn còn động ý nghĩ. Bạn mới biết rất khó, rất khó. Ngay cả sơ thiền còn khó như vậy rồi. Cái minh tâm kiến tánh đó nói thì dễ nghe. Cho nên chúng tôi ở trong Kinh Đại Thừa xem thấy rất nhiều. Nghĩ tới nghĩ lui cũng đành chịu. Chỉ là niệm Phật, cầu sanh tịnh độ thôi. Mang theo nghiệp giảng sanh. Chúng ta những ý nghĩ này chưa đoạn, không sao cả, có thể mang theo nghiệp giảng sanh. Những pháp môn Đại Thừa khác không có nghe nói mang theo nghiệp, đều là phải đoạn hoặc chứng chân, không có mang theo nghiệp. Chỉ có một pháp môn này có thể không cần đoạn hoặc, có thể giảng sanh thế giới Tây Phương Cực Lạc. Chiếu trụ là từ tư duy mà ra, là tư duy rất vi tế. Cái tư duy này là tư duy như lý như pháp. Phật ở trên kinh nói với chúng ta, hoặc giả là phương pháp Thầy truyền thụ cho chúng ta. Dùng tâm ý thức không sai. Thí dụ vào thời xưa, Đại Đức Thiền Tông dạy người tham thoại đầu. Tham thoại đầu là gì? Thoại đầu rất nhiều, quá nhiều rồi, nói không hết. Mỗi một vị thầy ra đề mục đều không như nhau. Như thế, mọi người thông thường đều biết là tham câu mặt mũi xưa đây trước khi cha mẹ chưa sanh. Cái vấn đề này là không có đáp án. Các vị phải biết, bạn tuyệt đối không được nghĩ ngợi lung tung. Mặt mũi xưa đây trước khi cha mẹ chưa sanh ra là hình dạng ra làm sao? Cái này thì không gọi là tham thiền rồi. Cái này là sai rồi. Mục đích của nó là vậy bạn tập trung ý nghĩ vào một chỗ, vọng niệm khác của bạn là không còn. Mục đích là ở chỗ này. Cho nên không có đáp án. Bạn có ý nghĩ, bạn liền đề khởi cái ý niệm này, bạn liền nghĩ về cái ý niệm này. Không có đáp án. Cho nên bạn cũng không cần nghĩ ngợi lung tung. Các vị thử nghĩ xem, có gì khác hơn so với niệm Phật hay không? Cái họ nghĩ là mặt mũi xưa nay trước khi cha mẹ chưa sanh. Cái chúng ta nghĩ là Nam Mô A Di Đà Phật. Chẳng phải là cùng đạo lý sao? Bạn mới biết phương pháp niệm Phật diệu hơn chỗ này. Cái này hoàn toàn dựa vào sức lực của mình. Phải thật sự đắc định, phải khai ngộ mới được. Chúng ta cái này không cần thiết. Chúng ta cái này không đắc định, không khai ngộ. Chúng ta niệm A Di Đà Phật, tưởng A Di Đà Phật. Trong Kinh Vô Lượng Thọ nói rất rõ ràng, oai thần bổn nguyện của A Di Đà Phật sẽ gia trì cho chúng ta. Cho nên cái pháp môn này gọi là pháp môn nhị lực. Chúng ta nương tựa A Di Đà Phật. A Di Đà Phật giúp đỡ chúng ta. Tham thiền hoàn toàn dựa vào chính mình, không nương tựa người khác.
Cho nên họ là dùng tư duy. Từ tư duy mà ra, tâm gửi vào một chỗ. Cái thoại đầu đó không có ý nghĩa là bảo bạn đem tâm an vào một chỗ. An lâu rồi, vậy là định rồi. An lâu rồi, tất cả vọng niệm khác đều không còn. Như vậy là đắc định rồi, là tương đồng với nguyên lý, nguyên tắc của niệm Phật. Chúng ta một câu Phật hiệu, Phật Bồ Tát dạy chúng ta như vậy, Tổ sư Đại Đức cũng dạy chúng ta như vậy, bảo chúng ta nhất tâm xưng niệm. Nhất tâm chính là bạn chuyên chú vào câu Phật hiệu này, không có tạp niệm. Cho nên cái bí quyết niệm Phật này là không hoài nghi, không xen tạp, không gián đoạn. Nói lời thành thật, cái nguyên tắc này bất kỳ pháp môn nào cũng đều như vậy. Pháp môn nào có thể xen tạp, có thể gián đoạn, bất kỳ một pháp môn nào cũng đều cần phải giữ vững cái nguyên tắc này. Không hoài nghi, bạn đối với nó có tín tâm. Cái này là điều kiện quan trọng hàng đầu. Không xen tạp, chuyên chú, không gián đoạn là rất miên mật. Ở trong Thiền tông gọi là rất miên mật. Như vậy thì lâu ngày dày tháng vọng niệm sẽ không còn. Tâm đã đắc định rồi. Đắc định là chiếu trụ. Cảnh giới của chiếu trụ là gì? Dưới đây nói, lúc ấy thì rất nhiều vọng niệm tạm thời ngừng nghỉ. Các vị phải nhớ kỹ, nó là tạm thời ngừng nghỉ. Ngừng bao lâu vậy? Xem định công của bạn sâu hay là cạn. Thiền định thế gian phân ra 8 cấp bậc. Chúng ta thường nói tứ thiền, bát định. Nói thật ra ở trong bát định đó đã bao gồm tứ thiền. Tứ thiền không bao gồm bát định. Bát định chính là định tứ không, lại cộng thêm định tứ thiền, chính là định tứ thiền của trời sắc giới và định tứ không của trời vô sắc giới, hợp chung lại là bát định. Cái này các vị phải biết, không phải nói ngoài tứ thiền còn có cái bát định, không phải vậy. Như thế thì cấp bậc định công của họ, cấp sau phải sâu hơn cấp trước. Định công sâu thì thời gian phục vọng tưởng sẽ dài. Định sâu nhất là định phi tưởng phi phi tưởng. Cái này là trời phi tưởng phi phi tưởng, cao nhất ở trong trời vô sắc giới. Đắc cái định này liền sanh về trời này. Phật nói cho chúng ta biết, cái định lực này có thể duy trì 8 vạn đại kiếp. Cũng chính là nói, trong 8 vạn đại kiếp, vọng tưởng của bạn sẽ không khởi hiện hành. Đây là rất hiếm có, rất đặc biệt. Nhưng mà 8 vạn đại kiếp, nếu so với vô lượng kiếp, nó chỉ là con số nhỏ. 8 so với vô lượng chẳng phải là con số nhỏ sao? Sau khi 8 vạn đại kiếp qua rồi, họ cái ý nghĩ đó lại khởi tiếp rồi. Tâm lại động rồi. Tâm vừa động liền đọa lạc. Đi xuống, họ sẽ không nâng lên cao. Họ sẽ đọa lạc đi xuống rồi. Cái này tục ngữ chúng ta gọi là trèo cao, té nặng. Chính là cái đạo lý này. Họ không thể thoát ra được. Nếu như muốn thoát ra, cái định công đó tiếp tục không ngừng tu tiếp, tu đến định thứ 9 là thoát ra rồi. Định thứ 9 là gì vậy? Là A-la-hán chứng được. Cho nên bạn nếu tu thành định thứ 9 thì bạn chính là A-la-hán rồi, ra khỏi tam giới rồi, sẽ không còn bị rơi rớt nữa. Bát định còn bị rơi rớt, đến định thứ 9 thì không còn bị rơi rớt nữa. Đó là đã nhận được bảo đảm rồi, thật sự vượt khỏi tam giới, tạm thời đình chỉ. Tuy là tạm thời đình chỉ,
cũng sanh trí tuệ. Cũng chính là nói, tâm của chúng ta có thể thanh tịnh một phần thì sanh một phần trí tuệ, thanh tịnh hai phần thì sanh hai phần trí tuệ. Huống hồ họ có định sâu như vậy, cái trí tuệ đó đương nhiên là chúng ta không thể sánh bằng. Cho nên A-la-hán, cái trí tuệ đó, cái năng lực đó, họ có thể biết quá khứ 500 đời, vị lai 500 đời. A-la-hán có thể biết 500 đời. Bạn mới biết người trời sắc giới cùng người trời vô sắc giới, năng lực của họ kém hơn A-la-hán một chút. Hay nói cách khác, quá khứ 200-300 đời, vị lai 200-300 đời, họ có năng lực biết được. Thiên nhân dục giới có thiên nhãn thông, cũng có ngũ thông. Quá khứ vị lai họ cũng đều biết, nhưng mà họ biết là không thể giống như người ở phẩm vị cao biết nhiều như vậy. Quỷ thần cũng có thông nhỏ. Cái thông nhỏ đó của họ, chuyện trong mấy tháng thì họ biết, chuyện vị lai 2-3 tháng, hoặc giả là chuyện trong vòng nửa năm, một năm họ biết. Xa hơn nữa thì sao? Họ chắc chắn không biết rồi. Cho nên có khi lên đồng thỉnh quỷ thần hỏi việc rất linh, việc gần rất linh. Việc xa thì sao? Họ sẽ nói sằng bậy rồi. Dù sao họ nói rồi, bạn cũng không tìm ra họ, bạn cũng không biết làm sao đối với họ. Việc gần thì rất linh, nói với bạn sự việc mấy ngày gần nhất, hoặc giả là sự việc của mấy tuần sau đó, luôn luôn rất linh nghiệm. Sự việc nhỏ họ biết rất rõ ràng, việc lớn thì họ không rõ rồi. Đó chính là nói sức lực của họ rất nhỏ, không lớn. Cao siêu hơn người chúng ta một chút, cũng cao siêu hữu hạn mà thôi. Chúng ta hiểu rõ những tình huống này, cũng không nên bị quỷ thần lừa gạt. Cái này cũng rất quan trọng. Cho nên vốn có sáng suốt tự nhiên mở ra, đây chính là trí tuệ. Người biết dùng công thì tuệ giúp cho định, định lại giúp cho tuệ. Cái định cùng tuệ này hỗ trợ cho nhau. Cái phương pháp tu học này là chính xác rồi. Tuyệt đối không nên đem đó làm tà đi, làm lệch đi. Thế nào là làm tà, làm lệch vậy? Bên trong thêm một chút phiền não là hỏng rồi. Phiền não này của họ có chút trí tuệ, có chút thần thông rồi, đắc định này nhất định có cái năng lực này. Thế thì liền làm việc danh vọng lợi dưỡng, lừa gạt chúng sanh, đem cái này để thỏa mãn cho sự hưởng thụ ngũ dục lục trần. Cuối cùng là đọa lạc. Cái đọa lạc đó chắc chắn đọa ba đường ác. Thế là hỏng rồi. Đây là dùng không chánh. Cho nên Phật, Bồ Tát, A-la-hán, cái họ dùng là thuần chánh, một chút cũng không lệch, không tà. Hay nói cách khác, tiêu chuẩn của thuần chánh thì Kinh Kim Cang là tiêu chuẩn tốt nhất. Họ sẽ không lìa khỏi những nguyên lý, nguyên tắc mà Kinh Kim Cang đã nói này. Thế thì không bị đi sai lệch rồi. Định tuệ phải bằng nhau. Trong định có tuệ, trong tuệ có định. Khi định tuệ giữ đến mức bằng nhau là khai ngộ rồi, là chiếu kiến rồi. Chiếu kiến chỉ công phu tu thành, chỉ công phu thành công mà chưa viên mãn thành công. Cũng chính là nói sẽ không còn thoái chuyển nữa.
Ở trong Pháp Đại Thừa, Phật Pháp chúng ta gọi là tam bất thoái. Cái thành công này, họ chứng được tam bất thoái: vị bất thoái, hành bất thoái, niệm bất thoái. Cái này gọi là thành công. Ở Viên giáo Bồ Tát Sơ Trụ chứng được rồi. Ở Biệt giáo Bồ Tát Sơ Địa chứng được cái địa vị này. Đây đều là phá một phỏng vô minh, chứng một phần pháp thân, minh tâm kiến tánh. Đây gọi là tu thành. Việc này trong Tâm Kinh, Bồ Tát Quan Âm nói, quán tự tại chính là quán thế âm. Bồ Tát nói là soi thấy năm uẩn đều không. Cái này chính là nói rõ công phu của họ thành tựu rồi. Họ soi thấy rồi. Ngũ uẩn chính là đại biểu cho tất cả mọi dạng pháp thế gian. Tất cả pháp thế gian này đều là do năm uẩn hòa hợp mà sanh ra. Soi thấy năm uẩn đều không, cũng chính là nói đối với chân tướng của vũ trụ nhân sanh hoàn toàn sáng tỏ rồi. Hiểu rõ triệt để rồi. Chân tướng là gì vậy? Chân tướng là vạn pháp đều không. Người thông thường chúng ta nghe thấy câu nói này là sợ hãi rồi. Mọi thứ này không rồi thì làm thế nào? Thực ra bạn cũng không nên sợ hãi. Bạn sợ nó cũng là như vậy, không sợ nó cũng là như vậy. Đây là chân tướng sự thật. Đây là chân tướng sự thật. Ý nghĩa của chữ không này rất khó hiểu. Phật ở trong kinh luận nói với chúng ta 18 loại không, 20 loại không. Không không phải vô. Không đã không có rồi. Vì có cần Phật Thích Ca Mâu Ni giảng nữa à? Còn cần những Bồ Tát lớn này mới hiểu. Trẻ con về 3 tuổi nói với chúng không không có rồi. Không có rồi nó đều hiểu. Nó đều hiểu được rồi. Cho nên không không phải vô. Cái này là khó hiểu rồi. Không không mà có. Chúng ta hiện nay cái hội này, mọi người thử xem. Đây rõ ràng là có. Có chính là không. Cái này thật khó hiểu. Không cùng có là một sự việc. Chỗ khó khăn nhất của chúng ta là không không phải có không phải không. Nhất định phải đem nó phân ra thành hai sự việc. Đây là chúng ta mê hoặc. Không biết đó là một. Nói không nói có là một. Như thế thì có người chia ra để nói đây đều là phương tiện nói. Tướng là có, thể là không. Cách nói này Phật ở trên kinh nói được rất nhiều. Tướng là có mà thể là không, là phương tiện nói. Chưa nói đến chỗ cứu cánh, chưa nói đến chỗ viên mãn. Chỗ viên mãn không phải là cái ý nghĩa này. Chỗ viên mãn là có chính là không. Không chính là có. Tướng cũng là không, thể cũng là có. Ở trong tâm kinh không ngừng lặp lại. Sắc tức là không, không tức là sắc. Sắc chẳng khác không, không chẳng khác sắc. Đó là thực sự minh bạch rồi. Đây mới gọi là soi thấy. Thấy được những chân tướng sự thật này. Quả đúng như việc mà nhà khoa học chúng ta hiện nay phát hiện. Vật chất là hiện tượng của sống.
Einstein nói là hiện tượng của trường. Hay nói cách khác, ở trong nhận thức của họ hoàn toàn đã không thừa nhận có sự tồn tại của vật chất. Đây là chỗ mà nhà khoa học quan sát được. Như thế hiện tượng của sống tại vì sao bị dao động vậy? Tại vì sao lại sản sinh ra hiện tượng? Những đạo lý tại vì sao như vậy này, họ vẫn chưa làm rõ ràng. Họ chỉ là nhìn ra đây là hiện tượng của sống. Nhưng mà vậy đã là tương đối tài giỏi rồi. Cũng chính là nói đã tương đối gần với điều mà Phật Pháp nói, chưa có đạt đến trung tâm của Phật Pháp, đã gần bên cạnh của Phật Pháp rồi. Cũng có thể là một bằng chứng phụ cho chúng ta, chứng minh điều mà Phật nói trong kinh thực sự có đạo lý. Hy vọng khoa học không ngừng tiến bộ thêm, có thể khế nhập vào trung tâm của Phật Pháp, để những điều trong Phật Pháp đều được khoa học chứng minh rồi. Hai câu này dưới đây quan hệ đến dụng công hiện nay của chúng ta. Quán chiếu tu quán ngô nhân chi tâm tánh. Tu là cần phải. Cái gọi là tiêu quy tự tánh. Như vậy thì mới được thọ dụng. Tâm tánh là gì vậy? Chân tâm. Tâm tánh chính là chân tâm, bổn tánh. Phải quán cái này, bạn mới có thể được thọ dụng. Vì sao vậy? Đây là nguồn gốc. Giống như chúng ta nhìn một cái cây vậy, nhìn rễ cây. Cây lớn đi nữa cũng là từ cái rễ đó lớn lên. Bạn tìm ra được cái vấn đề này rồi thì toàn bộ vấn đề đều giải quyết rồi. Nếu như bạn quán chiếu trên từng cành từng lá thì cái phiền phức đó là lớn rồi. Cái thời gian đó sẽ quá dài, phí quá nhiều công phu, rất khó thu được hiệu quả. Cho nên bất luận là thiền tông, bất luận là giáo hạ, dạy người tu hành đều là dạy bạn quán chiếu từ trên tâm tánh. Phương pháp quán chiếu từ trên tâm tánh cũng có rất nhiều loại. Phương pháp khác nhau, thế nhưng mục đích là như nhau. Thí dụ chúng ta niệm Phật cầu tâm thanh tịnh. Tâm thanh tịnh chính là tâm tánh. Dùng một câu A Di Đà Phật này niệm ra được tâm thanh tịnh, đó là kiến tánh rồi. Cho nên niệm Phật chính là quán chiếu. Mục tiêu phải chính xác. Kinh Kim Cang, bất kỳ một câu kinh văn nào cũng có thể đem đó ra để quán chiếu, đều có thể quán chiếu tâm tánh của mình. Cái phương pháp này vừa mới giảng xong, vẫn có thể dùng tâm ý thức như cũ, thường xuyên tư duy. Thí dụ trên kinh nói phàm cái gì có hình tướng đều là hư vọng. Bạn chỉ quán chiếu một câu này. Khi chúng ta sáu căn tiếp xúc với cảnh giới sáu trần, mắt thấy sắc, tai nghe tiếng, trong tâm vừa động,
động tâm tham ái rồi, thì phạm cái gì có hình tướng đều là hư vọng, không tham ái nữa. Động tâm sân hận, phạm cái gì có hình tướng đều là hư vọng, cũng hết sân hận rồi. Từng giây từng phút đem cái tâm này san bằng. Đây gọi là công phu. Gìn giữ sự thanh tịnh, bình đẳng của bạn, không nên bị cảnh giới bên ngoài làm dao động. Bởi vì biết là tất cả tướng đều là hư vọng, vậy là không cần so đo nữa, không cần phân biệt rồi. Tâm tự nhiên nó liền thanh tịnh lại. Giống như những câu này, lấy một câu tùy ý, bạn chỉ dùng cái công phu này. Đây gọi là dụng công. Cái này mới gọi là tu hành. Hành chính là tư tưởng hành vi. Tư tưởng hành vi sai rồi, đem nó điều chỉnh trở lại, gọi là tu hành. Chúng ta suốt ngày khởi vọng tưởng, đây chính là sai lầm. Dùng cái phương pháp này gạt bỏ hết vọng tưởng, khiến tâm hồi phục về thanh tịnh. Cái này gọi là tu hành. Cái này gọi là tiêu quy tự tánh. Cũng chính là nói, thực sự tiêu quy tự tánh, chúng ta mới đạt được thọ dụng chân thật. Cũng chính là nói, đạt được tâm thanh tịnh, tâm bình đẳng, tâm từ bi. Cái tâm này khởi tác dụng rồi, vậy là được thọ dụng. Đọc tụng thọ trì đại thừa kinh điển. Thọ trì tức quán chiếu giả. Câu nói này nói rõ rồi. Phương pháp tu hành của mỗi tông phái giáo hạ không hề xa lìa quán chiếu. Đọc tụng là giai đoạn dự bị tu học. Trước tiên phải đọc thuộc kinh. Không đọc thuộc, quán chiếu khởi từ đâu? Vô phương quán chiếu. Cho nên bạn nếu muốn dụng công, trước tiên phải đọc thuộc kinh. Cổ nhân tu hành chăm chỉ hơn chúng ta, giữ quy củ hơn chúng ta. Cổ nhân thật thà. Người bây giờ thông minh. Sao gọi là thông minh vậy? Đầu cơ trục lợi. Cổ nhân không biết đầu cơ trục lợi, rất thật thà. Cho nên cổ nhân cái công phu đó tốt hơn chúng ta, cũng nhanh hơn chúng ta. Chúng ta xem Cao Tăng truyện, xem Cư Sĩ truyện, đều nhìn thấy, bất luận tại gia hay xuất gia, đều rất khả quan. Không giống người hiện nay. Thật thà nhìn từ đâu vậy? Cái thứ nhất, bạn có thể quan sát thấy là chịu niệm. Cái này là thật thà. Người hiện nay không chịu niệm. Vì nghe nói phải học thuộc lòng, đều sợ bỏ chạy hết rồi. Cổ nhân đều là bắt tay làm từ học thuộc lòng. Cho nên đọc tụng, đọc là nhìn vào sách đọc, tụng là không cần dùng sách, học thuộc lòng rồi. Họ có thể học rất thuộc, có thể nhớ rất rõ ràng, họ mới có thể thọ trì. Đạo lý Phật nói ở trên kinh họ tiếp nhận rồi. Phương pháp mà Phật nói họ cũng đã tiếp nhận. Trì là thật sự làm được. Cái đó gọi là trì. Hiện nay có rất nhiều người làm sai đi hai chữ thọ trì này, hoàn toàn làm sai rồi.
cho rằng thọ trì chính là đem kinh đọc một lần là tôi đã thọ trì rồi. Hoàn toàn làm sai. Đó là đọc tụng, không phải thọ trì. Mỗi ngày bạn đem bản khóa tụng của bạn niệm một lần, đó không gọi là thọ trì, mà gọi là đọc tụng. Thọ trì là thực sự thấu triệt rõ ràng ý của nó, y giáo tu hành. Thực sự làm được chính là thọ trì. Cho nên trong Kinh Kim Cang nhiều lần nói so sánh công đức rất nhiều lần. Cái này chúng ta rất thuộc. Ủng hộ kinh này cho đến thọ trì 4 câu kệ. Lại cộng thêm vì người diễn nói, thì cái công đức, phước đức đó là vô lượng vô biên. Bốn câu kệ là 4 câu. 4 câu kệ nào vậy? Bất kỳ 4 câu nào. 4 câu chính là một bài kệ. Bất kỳ 4 câu nào. Không nên nói 4 câu, 2 câu cũng đủ rồi. Bạn suốt đời thọ dụng cũng không hết. Bạn chỉ dựa vào 2 câu này có thể chiếu trụ, có thể chiếu kiến. Chỉ cần 2 câu, 4 câu này thường xuyên ở trong tâm, đem vọng tưởng phân biệt chấp trước của bạn tất cả đổi sạch, thì nó có hiệu quả rồi. Đây gọi là thọ trì. Cho nên đây là điều chúng ta cần phải biết. Thọ trì chính là chỗ này gọi là quán chiếu. Gốc bệnh lớn của chúng sanh chính là tâm lượng nhỏ hẹp. Các vị nên biết, tâm lượng nhỏ hẹp thật khó. Không những tu hành không thể thành tựu, không thể khai trí tuệ. Đắc một chút định nhỏ vẫn có thể. Người tâm lượng nhỏ hẹp có thể đắc một chút định nhỏ, nhưng không thể khai trí tuệ. Nói rõ thêm với các vị là không thể giảng sanh. Vì sao vậy? Tâm lượng của A-di-đà Phật là tận hư không khắp pháp giới. Tâm lượng này của chúng ta không giống với tâm lượng của A-di-đà Phật. Thế thì làm sao có thể giảng sanh? Niệm Phật thì có thể giảng sanh. Câu nói này dường như phải mà không phải. Cội nhân nói rất hay. Cho dù một ngày niệm 10 vạn tiếng Phật hiệu, đau mồm rát họng cũng uổng công, không đi được. Nguyên nhân gì vậy? Tâm lượng quá nhỏ. Thế giới Tây Phương, Phật cùng Bồ Tát, các bậc thượng thiện, tâm lượng đều rất lớn. Bằng cái tâm lượng nhỏ này đi đến nơi đó, chẳng phải hàng ngày đấu tranh với người ta. Bạn làm sao có thể chung sống với người ta được? Cho nên nếu muốn giảng sanh thế giới Tây Phương cực lạc, thì tâm lượng của chúng ta phải giống như A-di-đà Phật vậy. Tâm bao thái hư, lượng chu sa giới. Vậy thì mới được, mới bảo đảm đời này quyết định giảng sanh. Đây là điều chúng tôi thường hay nói ở trong các buổi giảng Tịnh Tông. Tâm của chúng ta phải giống Phật, nguyện phải giống Phật, giải phải giống Phật, hạnh phải giống Phật. Tâm, nguyện, giải, hạnh đều phải giống như Phật, thì không có lý nào không giảng sanh. Đây là bảo đảm giảng sanh. Cho nên chúng tôi đặt ra bản khóa tụng buổi sáng niệm 48 nguyện. Phẩm thứ 6 của Kinh Vô Lượng Thọ. Mục đích là gì vậy? Hy vọng tâm của chúng ta, nguyện của chúng ta giống như A-di-đà Phật. Niệm 48 nguyện của A-di-đà Phật là muốn dùng nguyện hạnh của Ngài dẫn dắt bản nguyện,
ở trong bổn tánh của chính chúng ta ra. 48 nguyện đó là bản nguyện của ta. Nương vào bản nguyện của A Di Đà Phật để dẫn dắt bản nguyện của ta ra. Tâm nguyện của ta cùng A Di Đà Phật hoàn toàn như nhau. Khóa tối niệm từ phẩm 32 đến phẩm 37. Đoạn kinh văn này các vị đều rất biết rõ. Trì giới niệm Phật chính là cái mà trong Kinh Kim Cang nói, nên không chỗ trụ mà sanh tâm. Cũng giống như lời mà Đại sư Đàm Hư nói ở trong bổn kinh: lìa tất cả tướng, tu tất cả thiện, là cái ý này. Kinh Vô Lượng Thọ đó nói rất cụ thể. Ở trong đoạn kinh văn này, bạn quan sát tỉ mỉ nội dung của nó chính là ngũ giới thập thiện. Vậy chúng ta ở trong đời sống thường ngày sống như thế nào? Làm việc ra làm sao? Đối nhân xử thế, tiếp vật như thế nào? Cho dù ta nguyên tắc rất cụ thể, chỉ cần tuân thủ được, đó chính là sự hành trì của Phật Bồ Tát. Cho nên hành giải của chúng ta lại tương ưng cùng với Phật Bồ Tát. Niệm Phật như vậy, công phu mới có thể đắc lực. Cho nên tâm lượng nhỏ là khuyết điểm rất lớn. Nhất định phải mở rộng, phải biết chia sẻ điều hay với người. Không nên đem việc tốt cất giấu cho riêng mình. Đó nói ra thật là đáng thương. Từ sớm đến tối, thực sự nói mệt chết đi được. Việc tốt chia sẻ cho người khác làm, chia sẻ xong rồi bản thân hết việc. Đây là việc tốt nhất. Nhìn thấy mọi người đều làm việc tốt, vậy thì trong tâm ta vui sướng biết bao. Bởi vì nhỏ hẹp thì chấp ngã, ngã chấp kiên cố thì không ra khỏi luân hồi. Cố Phật giáo nhân, tương thử tâm phóng đại. Tìm di mạt hóa, đại nhi hóa chi, tức thị trừ ngã kiến, khứ phiền não chi diệu pháp. Xác thực là như thế. Tâm phải lớn, lượng phải lớn. Tục ngữ chúng ta cũng thường nói lượng lớn phước lớn. Cho nên tâm lượng nhỏ hẹp, dù cho có phước cũng rất hữu hạn. Cho dù có phước thì họ cũng rất khổ. Cuộc sống của họ sống rất vất vả. Nếu như chúng ta bình tĩnh quan sát một chút, người thế gian không ít, phát tài to, tiền muôn bạc vạn, mà suốt ngày bận rộn vất vả. Chúng ta nhìn thấy họ sống cuộc sống rất đáng thương. Phiền não nhiều, buồn lo nhiều, lo được lo mất thật nhiều. Họ vẫn như thế nào? Vẫn tiết giảm ăn uống tiêu dùng. Tiền muôn bạc vạn vẫn tiết giảm ăn uống tiêu dùng. Cả đời đến cuối cùng không biết phải cho ai. Đây là chúng tôi thường nói, có phước báo mà không có số hưởng phước. Còn một số khác thì sao?
có số hưởng phước mà không có phước. Những người nào vậy? Chính là những người đầy tớ trong nhà của những trưởng giả đại phú đó. Đặc biệt là biệt thự của họ cũng rất nhiều. Bản thân họ một năm hiếm có được một lần đến ở. Phòng ốc rất đẹp, mời mấy đầy tớ đến ở đó, mời họ vào hưởng phước. Mỗi tháng còn phải trả tiền công cho họ, cung cấp cho họ ăn, cho họ ở, còn phải trả tiền cho họ, mời họ vào đó hưởng phước. Người đó rất có phước báo. Chủ nhân họ thì không có phước báo. Một năm hiếm hoi lắm đến biệt thự ở vài ngày để qua kỳ nghỉ. Cho nên các vị hãy bình tĩnh quan sát, bạn sẽ biết được. Cái chủ nhân đó thật đáng thương, còn họ mới thật sự có phước. Người thế gian kiểu điên đảo này, ở trong Phật Pháp thường gọi là mê hoặc điên đảo, vẫn thật sự không ít. Người mê hoặc điên đảo nhiều thật. Nhân duyên tụ hợp, đương thể giai không. Phần trước đều đã nói qua cái đạo lý này rồi. Tất cả mọi pháp đều là do nhân duyên hòa hợp sanh ra. Pháp do duyên sanh, không có tự thể. Ở trong Kinh Phật nói không có tự tánh, không có tự thể, là nhiều thứ điều kiện tụ hợp mà hiện ra cái hiện tượng này. Cho nên đương thể giai không. Nếu như bạn thấy rõ ràng rồi, thấy sáng tỏ rồi, thì một cách tự nhiên sẽ không còn chấp trước nữa. Cũng chính là nói sẽ không đem nó để ở trong tâm. Tâm của bạn thường xuyên duy trì không. Tâm không liền linh ngay. Trong tâm có thứ gì liền mê hoặc ngay. Không linh rồi. Ngu tối không linh. Tại vì sao người bị khờ đến mức độ này vậy? Trong tâm chất chứa quá nhiều, chất chứa quá nhiều việc lo nghĩ rồi, cho nên họ không có trí tuệ. Ngu tối không linh. Tâm nếu như không, ở trong tâm không có gì, cái tâm đó sinh trí tuệ. Chúng ta thấy lời mà Đại sư Lục Tổ nói. Đại sư Lục Tổ Huệ Năng Thiền Tông, chính bản thân Ngài nói, trong tâm đệ tử thường sanh trí tuệ. Khi Ngài gặp Ngũ Tổ, nói với Ngũ Tổ, Ngài nói trong tâm đệ tử thường sanh trí tuệ. Một số đồng tu, chúng ta thường cũng đến tìm tôi, nói gì vậy? Thường sanh phiền não. Thường sanh phiền não mới đến tìm tôi. Tại vì sao sanh phiền não vậy? Trong tâm chất chứa quá nhiều thứ rồi. Đại sư Huệ Năng tại vì sao có thể sanh trí tuệ vậy? Xưa đây không một vật. Ngài không có một vật. Ngài trong tâm cái gì cũng không có, liền sanh trí tuệ. Cho nên tâm không được phép có thứ gì. Tâm nếu có thứ gì, tâm liền bị hỏng rồi. Giáo dục phổ cập hiện đại, mọi người đều đi học, đều học qua môn hình học. Hình tròn trong hình học, tâm vòng tròn có thứ gì hay không vậy? Tâm vòng tròn nếu có thứ gì liền hỏng ngay, là không tròn rồi. Tâm không được có thứ gì thì tâm sẽ khỏe mạnh. Tâm khỏe mạnh thì thân khỏe mạnh, là đạo lý nhất định. Khi tâm có thứ gì là đại bệnh, là gốc bệnh. Không những là gốc bệnh đau khổ, buồn phiền suốt đời chúng ta, cũng là gốc bệnh của sanh tử luân hồi. Biết được đương thể giai không. Hữu chúng sanh đồng thể. Chúng sanh đồng thể, chúng ta đối với chúng sanh đặc biệt có một phần tình cảm thân thiết.
Tất cả chúng sanh không phải người ngoài, là vật do tâm tánh của mình biến hiện, cùng thể. Bởi vì cùng thể, tâm từ bi theo đó mà sanh ra. Tâm đại từ bi là sanh ra từ đây. Tâm thanh tịnh bình đẳng là sanh ra từ đương thể giai không. Từ trên đồng thể sinh tâm đại từ bi. Vì thì trong vô tình ngã chấp tự nhiên dần tan biến rồi. Có thể thường xuyên quán như vậy, thường xuyên chiếu như vậy, tốt lắm. Chấp ngã, chấp pháp không cần gắng sức đi đoạn, mà một cách tự nhiên đã tan biến rồi. Cho nên đại nhi hóa chi này, đây là phương pháp thiện xảo để tiêu quy tự tánh. Quả thật cao siêu hơn tiểu thừa quá nhiều. Bồ Tát Quyền Giáo Đại Thừa cũng còn tụt hậu xa. Phương pháp này quả thật rất khéo léo tài tình. Trong Kinh Kim Cang nói cái nguyên lý, nguyên tắc này cùng pháp môn Tịnh Tông nhất tâm chấp trì danh hiệu, giống như cách Bồ Tát Đại Thế Chí dạy chúng ta đô nhiếp lục căn tịnh niệm tương tục. Ngài là thực hành cái pháp môn này. Kinh Kim Cang giải thích người niệm Phật làm thật. Cái mà họ làm chính là lý luận và phương pháp mà Kinh Kim Cang nói. Cho nên một câu A Di Đà Phật này quả thật là phương pháp khéo léo tài tình để tiêu quy tự tánh. Tất cả chúng sanh không ai không có dục, sắc, thức. Dục là dục vọng, chúng ta ngày nay gọi là tình cảm. Ở trong dục cũng gọi là phiền não. Tham sân si mạng, đây đều là dục. Sắc thì sao? Thân thể. Vậy thì bất kỳ một chúng sanh nào họ cũng có thân thể. Thức là tâm phân biệt, tâm chấp trước. Có phân biệt, có chấp trước, có thân thể, có tham sân si mạng. Ba chữ dục sắc thức là đại biểu rồi. Đây gọi là chúng sanh. Ba cái này nếu không thay đổi thì vĩnh viễn luân hồi tam giới lục đạo. Ba cái thứ này ở đây nói rất hay. Nói thay đổi không phải là đoạn. Tại vì sao vậy? Đoạn không hết, không thể đoạn. Nó là từ trong chân như bổn tánh biến hiện ra. Nếu nó đoạn rồi thì chân như bổn tánh cũng đoạn sạch, cũng không còn. Phải đem nó chuyển đổi. Đem dục chuyển đổi thành trí, trí tuệ. Tham sân si tức là giới định tuệ. Đem cái này chuyển thành giới định tuệ. Đem sắc chuyển thành viên mãn báo thân. Chúng ta ở trong 48 nguyện của Kinh Vô Lượng Thọ xem thấy thân người thế giới Tây Phương Cực Lạc đều là thân kim cang bất hoại, bất sanh bất diệt. Đem thức chuyển đổi thành chân như bổn tánh.
bảo bạn chuyển. Bởi vì thức chính là chân tánh, mê rồi thì gọi là thức, ngộ rồi thì thức chính là chân như, chính là bổn tánh, chính là chân tánh. Chuyển, phải biết chuyển. Nếu như không chuyển được, vậy thì vĩnh viễn chịu khổ chịu nạn ở trong luân hồi. Bạn muốn hỏi tại vì sao vậy? Luân hồi chính là do ba cái thứ này biến hiện ra. Bạn ở trong lục đạo, vĩnh viễn không thể ra khỏi lục đạo. Chính là dục sắc thức. Ở trong đây có sự thay đổi, tăng giảm thêm bớt. Một niệm tâm thiện, ham thích cảnh giới tốt, ba đường thiện. Một niệm tâm ác, tạo tác ác nghiệp, liền đọa ba đường ác. Thiện ác ở chỗ đó thêm bớt tăng giảm, thăng trầm sáu cõi, là cái hiện tượng như vậy. Đây là chân tướng sự thật ở trong lục đạo. Chỉ có Phật nói với chúng ta rất rõ ràng. Ấn Độ cổ có không ít nhà tôn giáo, công phu của họ quả thật rất cao siêu. Nếu dùng tôn giáo hiện đại để nhìn thì họ quả thật hơn hẳn Cơ Đốc giáo, Thiên Chúa giáo, hơn hẳn. Họ có thể ở trong định quan sát được hiện tượng của lục đạo luân hồi. Họ nhìn thấy tất cả. Họ phía trên có thể nhìn thấy trời phi tưởng, phi phi tưởng xứ, phía dưới có thể nhìn thấy địa ngục. Đây là định công. Nhưng mà họ không thể giải quyết vấn đề. Cũng chính là nói họ nhìn thấy những sự thật này rồi, nhưng không biết những sự thật này tại sao mà có. Cẩn dịch Viên Đạt cư sĩ, vọng tây cư sĩ, vọng tây cư sĩ @gmail.com. Người đọc Hạnh Quang. Phát tâm cúng dường do gia đình Phật tử Thiện Đức thành kính cúng dường. Nguyện cả thảy chúng sanh đều tín niệm Di Đà, đồng cầu sanh về nước Cực Lạc. Nguyện đem công đức này trang nghiêm cõi nước Phật, trên đền bốn ơn nặng, dưới cứu khổ ba đường. Nếu có ai thấy nghe đều phát tâm Bồ Đề, hết một báo thân này đồng sanh về nước Cực Lạc. Nam mô A Di Đà Phật.